mạng y tế vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tin y tế trên website mạng y tế.vn. Quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong 2 ngày. Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định tổ chức tang lễ Chủ tịch nước Trần Đại Quang với nghi thức quốc tang. Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vô cùng thương tiếc báo tin. Đồng chí Trần Đại Quang sinh ngày 12 tháng 10 năm 1956, quê quán xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, thường trú tại nhà số 8, phố Ngụy Như Con Tum, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội. Đồng chí vào Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 26 tháng 7 năm 1980. Ủy viên Trung ương Đảng, các khóa 10, 11, 12, Ủy viên Bộ Chính trị, các khóa 11, 12, Chủ tịch nước từ tháng 4 năm 2016 đến nay. Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, đại biểu Quốc hội các khóa 13, 14, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương. Sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do bệnh nặng, đồng chí đã từ trần hồi 10 giờ 05 phút ngày 21 tháng 9 năm 2018, tức ngày 12 tháng 8 năm 2018, năm Mậu Tuất, tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108. Suốt quá trình hoạt động, công tác, đồng chí đã có nhiều đóng góp đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc. Đồng chí đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều huân, huy chương cao quý, huy hiệu 35 năm tuổi Đảng. Đồng chí mất đi là một tổn thất lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân ta. Để tỏ lòng tưởng nhớ đồng chí Trần Đại Quang, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định tổ chức tang lễ đồng chí Trần Đại Quang với nghi thức quốc tang. Tóm tắt tiểu sử Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Đồng chí Trần Đại Quang sinh ngày 12 tháng 10 năm 1956 tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình. Thường trú tại nhà số 8, phố Ngụy Như Con Tum, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Đồng chí được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 26 tháng 7 năm 1980. Từ tháng 7 năm 1972 đến tháng 10 năm 1975. Đồng chí là học viên trường Cảnh sát Nhân dân, học viên trường Văn hóa Ngoại ngữ Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an. Từ tháng 10 năm 1975 đến tháng 6 năm 1990. Là cán bộ, phó trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị, Bộ Nội vụ. Từ tháng 6 năm 1990 đến tháng 9 năm 1996. Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Cục trưởng Cục Tham mưu An ninh, rồi Phó Cục trưởng phụ trách Cục Tham mưu An ninh, Tổng cục An ninh. Từ tháng 9 năm 1996 đến tháng 10 năm 2000. Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục An ninh, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Tham mưu An ninh. Từ tháng 10 năm 2000 đến tháng 4 năm 2006. Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, Bộ Công an. Được thăng quân hàm Thiếu tướng An ninh Nhân dân và phong hàm Phó Giáo sư năm 2003. Từ tháng 4 năm 2006 đến tháng 1 năm 2011. Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an. Được thăng quân hàm Trung tướng An ninh Nhân dân vào tháng 4 năm 2007 và phong hàm Giáo sư năm 2009. Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng, được bầu vào Ban chấp hành Trung ương Đảng. Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 7 năm 2011. Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an. Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng. Được bầu vào Ban chấp hành Trung ương Đảng. Được Ban chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.
đại biểu Quốc hội khóa 13, từ tháng 7 năm 2011 đến tháng 12 năm 2012. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an. Được thăng quân hàm Thượng tướng vào tháng 12 năm 2011. Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 4 năm 2016. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, được thăng quân hàm Đại tướng vào tháng 12 năm 2012. Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng. Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương. Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, được bầu lại vào Ban chấp hành Trung ương Đảng, được Ban chấp hành Trung ương bầu vào Bộ Chính trị tháng 1 năm 2016. Tại kỳ họp thứ 11, Quốc hội khóa 13, thời điểm tháng 4 năm 2016, được bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Tại kỳ họp thứ nhất, Quốc hội khóa 14, thời điểm tháng 7 năm 2016, được bầu lại làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Từ tháng 4 năm 2016 đến nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14, Trưởng Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương, đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 10, 11, 12, Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 11, 12, đại biểu Quốc hội các khóa 13, 14. Do có nhiều công lao đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc, đồng chí đã được Đảng và Nhà nước tặng thưởng nhiều huân chương, huy chương cao quý và huy hiệu 35 năm tuổi Đảng. Danh sách Ban lễ tang: 1. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban lễ tang. 2. Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc. 3. Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân. 4. Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng. 5. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính. 6. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng. 7. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai. 8. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình. 9. Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng. 10. Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình. 11. Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh. 12. Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ. 13. Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch. 14. Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Công an, Thượng tướng Tô Lâm. 15. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải. 16. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân. 17. Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh. 18. Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn. 19. Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam Thượng tướng Lương Cường. 20. Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nguyễn Văn Nên. 21. Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Đảng Nguyễn Hòa Bình. 22. Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc. 23. Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương Nguyễn Xuân Thắng. 24. Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú. 25. Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân. 26. Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí. 27. Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng. 28. Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Đào Việt Trung. 29. Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc. 30. Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Nội vụ Lê Vĩnh Tân.
31. Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Tư pháp Lê Thành Long. 32. Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Bùi Văn Cường. 33. Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nông dân Việt Nam Thào Xuân Sùng. 34. Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Nguyễn Thị Thu Hà. 35. Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình Nguyễn Thị Thanh. 36. Thượng tướng Nguyễn Văn Được, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam. 37. Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Lê Quốc Phong. Lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng. Tang lễ Chủ tịch nước Trần Đại Quang tổ chức theo nghi thức quốc tang. Linh cữu quản tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội. Lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang bắt đầu từ 7 giờ ngày 26 tháng 9 năm 2018 tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội. Lễ truy điệu được tổ chức vào lúc 7 giờ 30 phút ngày 27 tháng 9 năm 2018 tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội. Lễ an táng từ 15 giờ 30 phút cùng ngày tại Nghĩa Trang huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình. Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh và tại Hội trường Ủy ban Nhân dân huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Đài truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng nói Việt Nam sẽ tường thuật trực tiếp lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình. Trong 2 ngày quốc tang, tức là ngày 26 và ngày 27 tháng 9 năm 2018, các công sở, các nơi công cộng treo cờ rủ và ngừng các hoạt động vui chơi giải trí. Nguồn: Vietnamnet. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.